Chào các bạn đến tin nhanh 24/7. Chi tiết Harley-Davidson Street Glide Special 2021, Hồ Chí Minh màu sơn Arctic Blast giới hạn đúng 500 chiếc. Trong cái sự kiện Sturgis Motorcycle Rally lần thứ 81, Harley-Davidson đã giới thiệu cái phiên bản đặc biệt giới hạn của Street Glide Special dành cho năm 2021, hoàn thiện với một lớp sơn Arctic Blast được làm thủ công và bán ra toàn cầu số lượng giới hạn đúng 500 chiếc. Phiên bản Street Glide Special 2021 Arctic Blast Limited Edition được giới thiệu với một cái biến thể màu duy nhất, cụ thể là cái màu xanh kim loại đậm với các sọc xanh nhạt trên cái nền trắng một chai. Nó được áp dụng cái kỹ thuật sơn thủ công bằng tay do các chuyên gia tại Klinger Custom Paint ở Corbin, Colorado phụ trách thực hiện. Đội ngũ Klinger bao gồm những họa sĩ, nhà thiết kế, nghệ sĩ và chuyên gia sản xuất nổi tiếng trên toàn quốc ở Hoa Kỳ, đã có hàng chục năm kinh nghiệm, hiện là nhà cung cấp các dụng cụ, nguyên liệu để sơn xe cho các phiên bản hạn của nhà Harley-Davidson. Về mặt thông số kỹ thuật của Street Glide Special 2021 Arctic Blast Limited Edition thì vẫn giữ nguyên như phiên bản Street Glide tiêu chuẩn. Nó đi cùng với một cái có động cơ Milwaukee X 114 về tim, cái bộ quay trước, cái dạng cánh dời, cái trục panel có khóa, đèn flash, thanh bảo vệ động cơ, cái mâm xe tùy chỉnh, rocking, hệ thống phanh thông tin, hệ thống thông tin giải trí boom, post CTS với một màn hình cảm ứng màu, một hệ thống định vị, cái điều khiển bằng giọng nói và một hệ thống âm thanh gồm có 2 loa. Tại thị trường châu Âu thì Street Glide Special, cái phiên bản Arctic Blast Limited Edition 2021 sẽ có một mức giá rơi vào khoảng 34.495 euro, tương đương gần là 925 triệu Việt Nam đồng. Theo nhà Harley-Davidson công bố thì cái mẫu Street Glide Special này phiên bản đặc biệt sản xuất giới hạn số lượng đúng 500 chiếc, trong đó là 400 chiếc được bán tại trường Mỹ và 100 chiếc còn lại sẽ gửi theo cái đơn đặt hàng tại các đại lý phân phối trên toàn thế giới. Cảm ơn các bạn theo dõi clip này, hãy đăng ký tiếp, nhớ like, subscribe.